Triệu Lê Dĩnh là thánh đơ khi quảng cáo mỹ phẩm nhưng đến Dior lại đẹp xuất thần. Không được đánh giá cao trong những suốt quảng cáo mỹ phẩm trước đây, Triệu Lê Dĩnh thăng hạng thần thái đáng kể khi làm đại sứ Dior. Bên cạnh việc là đại sứ thời trang, trang sức của Dior, Triệu Lê Dĩnh mới đây còn được hãng tuyên bố vai trò mới là đại sứ cho dòng mỹ phẩm chăm sóc da. Nữ diễn viên tỏ ra rất phù hợp với danh phận này khi trong các suốt quảng cáo mới tung ra, cô đều khoe nhan sắc đẹp xuất thần, thu hút. Vì quảng bá cho dòng skincare, chủ đề dịnh được trang điểm nhẹ nhàng, kiểu, kiểu make up trong suốt này rất phù hợp với vẻ thanh tao, nhẹ nhàng của nàng Sam Sam, giúp cô thêm phần tươi trẻ. Người đẹp cũng cho thấy khả năng diễn xuất ngày càng thăng hạng, post hình cùng sản phẩm, chiều Lê dịnh không hề bị đơ, mà ngược lại, trông rất trong trẻo, ngọt ngào. Netizen khen rằng, Tiểu hoa đán đúng là màn ghép hoàn hảo cho dòng mỹ phẩm của Dior. Nhìn những sản phẩm Triều Lê Dĩnh quảng bá, nhiều người nhận xét muốn mua ngay lập tức. Dior cũng rất tinh tế khi để chiều Lê Dĩnh diện những trang phục tươi sáng, đặc biệt là có tông màu trắng trong các bức ảnh quảng bá. Như vậy mà gương mặt của nữ diễn viên và sản phẩm của hãng càng thêm nổi bật. Nhìn những bức ảnh quảng bá cho Dior của Triều Lê Dĩnh, fan có thể thấy thần thái tiến bộ rõ rệt của người đẹp. Trước đây, mỹ nhân 8X thường bị chê là thành đơ vì chụp bức nào cũng biểu cảm một màu. Nhung mạo của Triều Lê Dĩnh trong ảnh quảng cáo của NAS không được đánh giá cao. Cô trang điểm quá đậm, không phù hợp với gương mặt, bên cạnh đó, thần thái cũng chưa toát lên nét cao cấp xứng tầm nhãn hàng. Trước đây, mỹ nhân Xibit thường bị nhận xét là phèn khi chụp hình cho Hanamino. Cách cầm cây son với biểu cảm đơ cứng, vô hồn của Triệu Lệ Dĩnh khiến cô bị chê không phù hợp để làm đại sứ. Trước khi thăng hạng đẳng cấp của Dior, quảng cáo mỹ phẩm của Triệu Lệ Dĩnh thường rất nhạt nhòa, thiếu ấn tượng. So với những bức hình trước đây, người đẹp được khen là đang đi đúng hướng, phong cách, nhan sắc đều đỉnh cao hơn xưa.